Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những diễn biến sắp tới, Vương Lâm bằng vào sức mạnh cùng chấp niệm hồi sinh Lý Một Uyển, hắn rốt cuộc cũng đạt được danh hiệu Phong Tôn. Đồng thời, La Thiên Tinh Vực đã mở cuộc tấn công vào Chu Tước Tinh, Vương Lâm với vai trò là cường giả La Thiên cũng trở về cố hương. Khi Vương Lâm lần đầu tiên lấy thân phận Phong Tôn quay trở lại Chu Tước Tinh, bản thân hắn cũng không thể ngờ rằng thứ đang chờ đợi mình không phải là một quê hương quen thuộc mà lại là một mảnh đất hoàn toàn xa lạ. Tông môn Luyện Hồn Tông từng gắn bó một thời, nay đã chìm sâu dưới đáy hồ lạnh lẽo. Quốc gia Tuyết Vực, nơi lưu giữ những ký ức trăm năm làm người phàm của hắn, giờ đây đã hóa thành những cánh rừng bạt ngàn không một chút dấu vết. Ngay cả Tu Ma Hải, vốn nổi danh hung hiểm, nay cũng chỉ còn là một vùng bình nguyên tĩnh lặng. Thậm chí, hang động mà năm xưa hắn và Lý Mộ Uyển từng chung sống cũng chẳng còn tồn tại. Sau nghìn năm xa cách, một lần nữa đặt chân lên mảnh đất trong tâm khảm này, trước mắt hắn là một tinh cầu linh khí dồi dào, phồn hoa hơn hẳn ngày trước. Nhưng điều đó lại khiến lòng hắn trào dâng một nỗi u sầu khó tả. Cảnh con người mất, ngay cả mảnh đất quê hương từng chở che mọi ký ức của hắn, giờ đây cũng đã thay đổi diện mạo hoàn toàn. Hắn chợt nhận ra rằng giữa mình và mảnh trời đất này từ lâu đã bị ngăn cách bởi một khoảng thời gian dài đằng đẵng, không bao giờ có thể quay trở lại. Bên ngoài tinh cầu, một đại trận pháp hùng vĩ, thứ chưa từng tồn tại khi Vương Lâm rời đi, vẫn ngày đêm vận hành, biến nơi đây thành một thánh địa, khiến mọi người trong giới đều phải kính ngưỡng. Đúng lúc Vương Lâm đang đứng lặng nhìn ngắm thì có vài luồng sáng vụt qua, đó là một vị lão già dẫn theo các đệ tử đến đây triệu thánh. Trong lời nói của họ đầy vẻ cung kính, lão giả liên tục nhắc nhở đệ tử rằng nơi này là cố hương của Phong Tôn, tuyệt đối không được có nửa phần mạo phạm. Vương Lâm lặng lẽ đi theo họ, trước trận pháp, hai đạo thân ảnh thành sứ huyền ảo hiện ra ngăn đường. Sau khi xác nhận họ đã nắm rõ quy tắc, không được mang đi bất cứ một ngọn cỏ nhành cây, không được phá hoại một viên gạch mảnh gói, chỉ được lưu lại trong vòng 3 ngày. Đến đây, hai vị thánh sứ mới mở ra trận pháp, một con đường thiên tháp dẫn thẳng đến Chu Tước Tinh dần dần hiện ra. Thầy trò lão giả thành tâm quỳ lạy rồi mới bước lên, Vương Lâm cũng bình thản đi theo sau. Hai vị thánh sứ tuy cảm thấy nam tử áo trắng này có chút quen mắt, nhưng thủy chung vẫn không thể thở ra thân phận của hắn, cuối cùng cũng không ngăn cản. Khoảnh khắc bước lên thiên tháp, trái tim Vương Lâm chợt thắt lại. Nhìn xuống phía dưới, non sông đã đổi dòng, cỏ cây đã thay sắc, mọi thứ trong ký ức đã tan biến không còn dấu vết. Ở cuối thiên tháp, một bức tượng khổng lồ được xây dựng trên đỉnh núi cao nhất của Chu Tước Tinh sừng sững mọc lên. Đó chính là hình ảnh của hắn trong trận chiến Vân Hải, tay cầm khai thiên phủ, trấn áp vạn quân, là biểu tượng vinh quang của Phong Tôn trong mắt người đời. Mỗi người đến triều thánh đều cúi đầu chiêm bái tại đây để cảm nhận uy áp cuồn cuộn từ bức tượng. Thế nhưng, Vương Lâm nhìn bức tượng ghi tạc công đức của chính mình thì chỉ khẽ lắc đầu với nỗi lòng thê lương. Hắn nhớ rõ nơi đây từng là thánh địa của Chu Tước Quốc, là dấu ấn tu hành thời niên thiếu của mình, vậy mà giờ đây nó lại trở thành một vật thờ phụng lạnh lẽo. Sự vinh quang hào nhoáng này chưa bao giờ là thứ hắn mong muốn, không một chút do dự, thân hình Vương Lâm lóe lên rồi biến mất ngay trên thiên tháp, hắn muốn đi tìm những dấu vết đã khắc sâu vào linh hồn mình. Bay trên bầu trời Chu Tước Tinh, lòng Vương Lâm dần thắt lại. Luyện Hồn Tông, nơi Tư Đồ Nam từng thức tỉnh, đã biến thành một hồ nước trong xanh, không còn tìm thấy dấu tích của tông môn năm nào. Tu Ma Hải, nơi hung hiểm vạn phần ngày xưa đã bị san phẳng để trở thành sơn môn của một trong 9 đại tông môn. Hang động năm xưa, nơi hắn và Lý Mộ Uyển từng nương tựa, đã hoàn toàn biến mất. Tuyết Vực Quốc, nơi chở che ký ức phàm nhân của hắn, cũng đã thành rừng rậm âm u. Thành trì năm xưa giờ chỉ còn là những bức tường đổ nát, những con phố hắn từng sống, nay chỉ là một cái hố sâu thẳm, nghiền nát mọi kỳ vọng trong lòng hắn. Sơn cốc quen thuộc, nơi hắn cùng Lý Mộ Uyển bầu bạn, nhìn Chu Nhi khôn lớn, nơi tràn đầy ấm áp và kỷ niệm, cũng bị san bằng thành một vùng nội hải xinh đẹp. Tinh cầu này ngày càng phồn hoa, mỗi cảnh đẹp đều đủ sức làm các tu sĩ phát cuồng. Nhưng trong ánh mắt Vương Lâm, những cảnh đẹp ấy lại giống như những cây kim thép đâm sâu vào đạo tâm của hắn. Hắn khổ tu 2000 năm, từ một người phàm nghịch cảnh đi lên thành Phong Tôn, bảo vệ cả giới này, nhưng đến cuối cùng, ngay cả một quê hương để gửi gắm ký ức cũng không còn nữa. Người đời biến nơi này thành thánh địa trong lòng họ, nhưng không ai hiểu rằng thứ Vương Lâm muốn chưa bao giờ là vinh quang vây quanh, mà chỉ là một chút hơi ấm quen thuộc cho đạo tâm lạnh lẽo của mình, một mảnh đất định thổ để hắn có thể yên lặng, hồi tưởng. Thế nhưng, ước nguyện đơn giản ấy lại trở thành xa xỉ. Mang theo tia hy vọng cuối cùng, Vương Lâm đi đến nơi mà chuyến này hắn muốn đến nhất, nhưng cũng lại là nơi hắn sợ phải đối diện nhất. Khi bóng dáng của Triệu Quốc xuất hiện trước mắt, vị Phong Tôn đã trải qua 2000 năm mưa gió, đã nhìn thấu sinh tử này, khóe mắt bỗng chốc ướt đẫm. Hóa ra, đây là nơi duy nhất trên Chu Tước Tinh không bị cải tạo. Nơi này được bao phủ bởi một trận pháp mạnh mẽ, cách biệt với thế giới bên ngoài và giữ nguyên vẹn vẻ nguyên thủy nhất. Thì ra năm xưa, khi Chu Tước Tinh được cải tạo quy mô lớn, Chu Vũ Thái đã hạ tử lệnh. Bất cứ nơi nào cũng có thể thay đổi, duy chỉ có Triệu Quốc là không được chạm vào một ngọn cỏ nhành cây, chỉ để lại cho Phong Tôn một mảnh tịnh thổ, một chốn để tưởng nhớ. Giây phút ấy, mọi tủi thân và u sầu trong lòng Vương Lâm đều đã tìm được bến đỗ trở về. Có thể nói, ngày trở về của Vương Lâm, mọi thứ đều xa lạ, mọi thứ đều khiến hắn, một gã sát tinh, phải bồi hồi đúng không các bạn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm những thông tin về tinh nghịch các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!